Chào mừng các bạn đã trở lại với Professor Robo. Mặc dù đã trải nghiệm tựa game này một thời gian, nhưng bạn có biết đâu là class phù hợp với mình nhất chưa? Trong video này, mình sẽ phân tích chi tiết từng class, điểm mạnh và tính cách nào sẽ phù hợp để sử dụng chúng, cũng như mang lại cho bạn một góc nhìn khác về công dụng thực sự của từng class. Để các bạn có thể dễ hình dung, mình sẽ chia các class thành hai nhóm. Nhóm đầu tiên sẽ là những class có sức mạnh và lợi thế lớn ở giai đoạn đầu game, còn nhóm thứ hai là những class toàn diện, mạnh đồng đều từ đầu đến cuối game. Tuy nhiên, ở giai đoạn đầu, một số class của nhóm 2 có thể hơi lép vế một chút với nhóm 1. Đừng quên coi đến cuối video để có thể nắm rõ được vai trò cũng như tính cách phù hợp của từng class. Còn bây giờ, hãy cho mình một like, một sub cũng như bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích nào sắp tới. Không chần chờ nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Mở đầu cho nhóm class có lợi thế lớn ở giai đoạn đầu, chúng ta sẽ đến với Camper. Với 10 kim cương, đây là class có giá rẻ nhất game. Camper có sẵn một chiếc đèn pin và sẽ có sẵn một nồi hầm khi đạt level 3. Đặc biệt, nội tại của class này sẽ giúp giảm 10% tốc độ tiêu hao độ đói và tăng tầm nhìn trong đêm khi đạt level 2. Thực tế, Camper không mang lại lợi thế đột phá như các class khác trong nhóm này, nhưng lại là lựa chọn cực kỳ phù hợp cho những người mới chơi. Với đèn pin và khả năng tăng tầm nhìn, đây là class lý tưởng cho những ai sợ bóng tối, ít muốn hành động vào ban đêm. Tuy nhiên, nếu lựa chọn Camper, bạn hãy tập trung đi loot thật nhiều cho đồng đội vào những ngày đầu. Vì có lẽ về sau, khi mọi người đã có đủ trang bị, công dụng của class này thật sự gần như không còn nữa. Tiếp theo là một class bạn sẽ không còn mấy xa lạ khi ghép team trong server public. Đây thực sự là một class có lợi thế lớn ở giai đoạn đầu, hoàn toàn khác với Camper. Đó chính là Scavenger. Scavenger có thêm 2 ô trống trong túi đồ. Nội tại level 2 giúp mở rương nhanh hơn 20%. Và tại level 3 sẽ có cơ hội nhận thêm scrap mỗi khi mở rương. Chắc hẳn bạn không còn lạ gì những người chơi chỉ biết đi loot, thường bị coi là ích kỷ. Nhưng đây mới chính là cách Scavenger thực sự hoạt động. Nếu bạn là một Scavenger thực thụ, nhiệm vụ của bạn là vào những ngày đầu sẽ là đi mở nhiều rương nhất có thể, mang trang bị và scrap về cho team. Thay vì nói người chơi Scavenger là ích kỷ, nếu bạn là một người tận dụng đúng công dụng của class này, chắc chắn đồng đội sẽ nghĩ bạn là một người biết hy sinh. Bạn chấp nhận dùng một class chỉ có lợi thế lớn ở giai đoạn đầu để làm giàu cho cả đội. Tiếp đến là một class cực kỳ phù hợp cho những ai thích xây base và trang trí khu vực lửa chài. Đó chính là Decorator. Mặc dù Decorator không có lợi thế chiến đấu rõ rệt, cũng như không phù hợp với cả hai nhóm class mà chúng ta đã phân loại, nhưng mình sẽ tạm xếp nó vào nhóm đầu tiên, bởi vì đây là một class mang lại cảm giác chơi rất thư giãn, cực kỳ phù hợp cho những người chỉ muốn chill giai đoạn đầu. Với Decorator, bạn sẽ nhận thêm một món đồ miễn phí mỗi khi người bán đồ trang trí xuất hiện. Không những vậy, giá của từng món sẽ giảm 25%, và trader cũng sẽ dễ nhìn thấy hơn trên bản đồ. Ban đầu, Decorator khởi đầu với cây búa tưởng chừng vô dụng, nhưng nó lại cực kỳ hữu ích khi bạn lỡ xây nhầm vị trí các món đồ trong lửa chài. Tuy nhiên, cây búa này hoàn toàn có thể chế tạo được ở một địa điểm khác trên bản đồ, nên sự khác biệt mà Decorator mang lại về sau có lẽ không còn quá lớn nữa. Bây giờ, chúng ta sẽ đến với một class vừa mạnh vừa dễ chơi, mang lại nhiều lợi thế cho toàn đội ngay giai đoạn đầu. Không ai khác, đó chính là Hunter. Đúng với cái tên, Hunter là một class thuần về việc săn động vật. Với khởi đầu có sẵn 2 bẫy gấu, cùng với đó là nội tại tăng tỷ lệ rơi thêm thịt và các loại da. Hunter là người thợ săn lý tưởng, giúp đồng đội có đủ da để đổi đồ với Pet Trader. Không những vậy, khi đổi đồ, Hunter còn có thể giao dịch nhiều hơn một lần so với các class khác, trong đó có 2 lần là đổi da sói. Nhờ vậy, bạn sẽ có rất nhiều công cụ và trang bị tốt ngay từ giai đoạn đầu. Hơn nữa, 2 bẫy gấu ban đầu cũng là công cụ đắc lực để đối phó với những con gấu khổng lồ ở cuối game. Nếu bạn là một người chơi thích hỗ trợ đồng đội, nhưng cũng muốn bản thân có một vai trò nhất định và là nguồn sức mạnh không thể thiếu của cả team, Hunter sẽ là một class rất phù hợp với bạn. Vị trí tiếp theo là một class thuần tăng, đã có chỗ đứng ổn định ngay từ khi game mới ra mắt. Brawler. Brawler có tới 40% máu cộng thêm, gây thêm 30% sát thương cận chiến và tăng 10% tốc độ hồi máu. Khi đạt level 3, class này còn có 5% cơ hội block mọi sát thương. Tuy nhiên, điểm yếu chí mạng của Brawler chính là không thể sử dụng súng. Điều này biến Brawler trở thành một class thuần tăng đúng nghĩa, chỉ phù hợp với những người có lối chơi đơn giản, hay có thể nói là muốn làm bia thịt hỗ trợ đồng đội. Chùy, kiếm băng, giáp gai và khiên
đều là những vật dụng cần thiết để thể hiện rõ công dụng của một brawler. Tuy nhiên, sau bản cập nhật Aliens, với sự xuất hiện của súng năng lượng, brawler thật sự đã mất đi chỗ đứng đáng kể trong meta của game. Nếu bạn đối đầu với gấu hay những NPC có lượng máu và sát thương cao, brawler thật sự sẽ kém hiệu quả hơn những gì bạn nghĩ. Tiếp theo là một class có khả năng gây sát thương tầm xa khá hiệu quả ở giai đoạn đầu game. Đó chính là Ranger. Ranger cũng từng là một class khá mạnh trước khi bản cập nhật Alien được tung ra. Khởi đầu, bạn sẽ có sẵn một chiếc súng lục cùng 18 viên đạn. Khi đạt level 2, Ranger có 10% cơ hội hoàn lại đạn sau mỗi phát bắn, và tổng lượng đạn khởi đầu sẽ tăng lên 30 viên khi đạt level 3. Dễ hiểu rằng, Ranger là một class rất dễ chơi và mạnh ở giai đoạn đầu. Thế nhưng càng về sau, khi đồng đội cũng đã có súng, vai trò của Ranger sẽ mờ nhạt dần. Với giá 70 kim cương, theo đánh giá cá nhân của mình, có nhiều class khác đáng chơi hơn Ranger rất nhiều. Tuy nhiên, nếu bạn muốn trải nghiệm cảm giác được hoàn lại đạn mỗi phát bắn, bạn hoàn toàn có thể sử dụng Ranger để cảm nhận nội tại độc đáo mà chỉ có mỗi class này mang lại. Vậy theo bạn, với 70 kim cương, Ranger có đáng để mua không? Hãy comment phía dưới cho mình biết suy nghĩ của bạn nhé. Vị trí cuối cùng của nhóm class mạnh giai đoạn đầu game có thể sẽ gây tranh cãi, nhưng mình vẫn quyết định đưa vào vì công dụng của class này thực sự rõ rệt nhất ở giai đoạn đầu. Không ai khác, đó chính là Lumberjack. Chắc hẳn bạn không còn xa lạ gì với class này. Nếu mục tiêu muốn crush 100 ngày nhanh nhất có thể, chắc chắn không thể thiếu một hoặc hai vị trí sử dụng Lumberjack trong team. Khởi đầu với Good Ace, kèm theo 20% cơ hội rơi thêm gỗ và 25% rơi thêm rễ cây. Đặc biệt khi đạt level 3, bạn sẽ có thêm 20% cơ hội rơi thêm từ 1 đến 2 gỗ, nâng tổng tỷ lệ này lên đến 40%. Không phải bàn cãi, đây chính là class farm gỗ nhanh và nhiều nhất game. Nếu bạn là một người chơi hỗ trợ và không muốn rời xa chạy lửa, Lumberjack là một class cực kỳ phù hợp. Với lượng gỗ dồi dào, lửa chạy của team sẽ được lên cấp cực nhanh. Bạn thậm chí có thể xây được 2 chiếc giường ngay trong đêm đầu tiên. Tuy nhiên, sức mạnh của Lumberjack về sau sẽ bị hạn chế rất nhiều khi đồng đội sở hữu được Strong A hay Maker. Lúc đó, nếu cả team biết cách sử dụng tối ưu rễ cây, Lumberjack thực sự cũng giống như những class khác, không còn sự khác biệt tuyệt đối nào nữa. Mở đầu cho nhóm class toàn diện, chúng ta sẽ đến với một class thuần hỗ trợ, giải quyết về vấn đề thực phẩm trong game. Đó chính là Cook, hay còn gọi là đầu bếp. Cook khởi đầu với một lọ gia vị, giúp mọi loại thức ăn được ném vào phục hồi độ no nhiều hơn. Tại level 2, người chơi sẽ nấu nồi hầm nhanh hơn 20%, và đặc biệt ở level 3, mỗi lần nấu stew sẽ có 25% cơ hội nhận được một Hearty Stew. Món hầm đặc biệt này sẽ phục hồi thêm 10 HP và độ no lớn hơn 20% so với stew thông thường. Tuy nhiên, điểm khác biệt mà Cook mang lại không chỉ có vậy. Khi bạn có một team đông người, thức ăn luôn là một bài toán đau đầu. Có một đầu bếp trong đội, bạn sẽ không cần lo lắng về việc tối về lửa chạy mà không có một mẫu thức ăn nào cả. Đây cũng chính là class cực kỳ phù hợp nếu bạn muốn hỗ trợ đồng đội nhưng cũng không muốn đi quá xa. Đặc biệt, sau ngày thứ 100, khi độ no giảm nhanh hơn đáng kể, đây cũng chính là lúc class này thể hiện sự hiệu quả tối đa cho cả đội. Tiếp theo là một class thuần hỗ trợ, nhưng bạn hoàn toàn có thể đi xa lửa chạy cùng đồng đội. Đó chính là Medic. Medic có tốc độ hồi sinh đồng đội nhanh gấp 5 lần. Những người được hồi sinh cũng có độ no và máu nhiều hơn so với các class khác. Đừng quên, nếu trong team có những chú báo hay chết ẩu, thì team của bạn thực sự cần Medic để lấp đi lỗ hổng đó. Medic khởi đầu với 2 bandage, và một trong số đó sẽ được nâng cấp lên thành Medkit khi đạt level 3. Nghe qua thì có vẻ bình thường, nhưng khi mình trải nghiệm class này, việc cứu hay hồi sinh đồng đội thực sự dễ dàng hơn bao giờ hết. Mặc dù bạn có thể chế tạo bandage và hiện tại game cũng có máy hồi sinh ở bàn chế tạo level 5, nhưng càng hồi sinh nhiều lần, số vật liệu cần để chế tạo sẽ càng tăng. Đây chính là lý do Medic luôn có chỗ đứng vững chắc cho một team, đặc biệt nếu mục tiêu của bạn là vượt qua mốc 100 ngày. Vị trí tiếp theo cực kỳ phù hợp cho những ai là fan của tựa game Grow a Garden. Đó chính là Farmer. Farmer khởi đầu với một bình tưới nước. Những thửa ruộng được tưới sẽ có cơ hội mọc lên nhiều loại cây hiếm. Trong đó, hữu dụng nhất có lẽ là cây bánh kem, vừa tăng độ no, vừa hồi phục HP. Đây là loại cây rất phù hợp cho những chuyến đi đánh Stronghold dài ngày. Tại level 2, các rễ cây do Farmer trồng sẽ có khả năng mọc thành cây táo. Và ở level 3, mỗi thửa ruộng bạn tưới nước sẽ luôn mọc lên một trái bí ngô.
Có thể bạn chưa biết, bí ngô là loại quả có độ no bằng với một nồi hầm. Điều đó có nghĩa là bạn sẽ không cần phải chờ đợi mỗi khi nấu nồi hầm nữa, và đội của bạn sẽ không phải tranh giành thức ăn của nhau. Nhờ có Farmer, mọi vấn đề về thực phẩm sẽ được giải quyết triệt để. Chính vì Farmer có thể giải quyết được cả vấn đề thức ăn lẫn hồi máu cho cả team, nên đây chắc chắn là một class cực kỳ thú vị, rất đáng trải nghiệm và vô cùng phù hợp cho những ai yêu thích lối chơi của tựa game Rogue Garden. Tiếp theo là một class cực mạnh nếu team bạn có kế hoạch rush 100 ngày, đó chính là Blacksmith. Khởi đầu chỉ với một cây búa giống Decorator, nhưng nội tại của Blacksmith lại được nhiều người chơi lão luyện đánh giá rất cao. Tại level 1, bạn đã có thể chế tạo các món đồ của bậc tiếp theo, vượt một bậc so với level bạn chế tạo hiện tại. Tuy nhiên, nội tại này chỉ áp dụng cho đến bạn chế tạo bậc 4. Khi đột phá level 2, hai món đồ ngẫu nhiên trong bạn chế tạo sẽ cần ít vật liệu hơn. Và ở level 3, khi bạn bỏ scrap vào máy nghiền, sẽ có xác suất nhận được nhiều scrap hơn trong bạn chế tạo. Tất cả ba nội tại này đều giúp team đạt 99 ngày nhanh hơn thông thường. Nếu bạn là người đảm nhận việc chế tạo trong đội, đây chắc chắn là class bạn cần. Lợi ích mà Blacksmith mang lại là vô hình, chỉ có rất ít người chơi lão luyện mới nhận ra. Đó cũng là lý do Blacksmith được bán với giá 200 kim cương, một cái giá không hề rẻ chút nào. Bạn có cảm nghĩ gì về class này? Hãy comment bên dưới cho mình biết luôn nhé. Tiếp theo là một trong những class toàn diện bậc nhất game, kẻ đã thay đổi hoàn toàn meta kể từ khi ra mắt, Alien. Chỉ với 100 kim cương, một mức giá quá hời cho những gì Alien mang lại. Khởi đầu với súng năng lượng vô hạn đạn và tầm nhìn được gia tăng thêm trong đêm, Alien gần như không có điểm yếu ở giai đoạn đầu. Hãy thử tưởng tượng, bạn bắt đầu game với một khẩu súng không bao giờ hết đạn. Nghe thôi đã thấy game dễ hơn bao giờ hết. Tại level 2, Alien hồi năng lượng nhanh hơn, và khi đạt level 3, với thanh năng lượng đầy, tốc độ chạy của bạn được tăng lên đáng kể. Nhược điểm duy nhất khi nói về Alien đó là bạn sẽ bị giảm tốc độ khi súng năng lượng quá nhiệt. Lời khuyên duy nhất từ mình đó là hãy để ý thanh năng lượng, bắn cạn kiệt mà hãy cho nó thời gian hồi lại. Nếu bạn muốn trải nghiệm 99 theo một cách dễ dàng hơn bao giờ hết, Alien là class bắt buộc phải mua. Với khẩu súng năng lượng vô hạn đạn, mọi kẻ địch từ sói đến gấu đều sẽ trở nên giống một con thỏ vô hại mà thôi. Sau bản cập nhật Alien, metagame thật sự đã thay đổi vì class này. Tiếp theo là một class cực kỳ ngầu, ai nhìn vào bạn cũng sẽ trầm trồ, không ai khác, đó là Assassin. Khởi đầu với một thanh kiếm, 120 phi tiêu, mọi kẻ địch giai đoạn đầu đều không phải đối thủ của bạn. Không những vậy, Assassin còn được tăng 10% tốc độ chạy và 5% cơ hội nhận được thêm phi tiêu khi mở rương ngay từ level 1. Tuy nhiên, máu của Assassin sẽ ít hơn các class thông thường là 15%. Khi đạt level 2, lần gây sát thương đầu tiên bất kể tầm xa hay tầm gần đều sẽ gây chí mạng. Tại level 3, bạn sẽ được cộng 10% cơ hội nhận thêm phi tiêu mỗi khi mở rương, nâng tổng con số này lên 15%. Khi trải nghiệm class này, mình có đánh giá về vũ khí như sau. Thanh kiếm có lượng sát thương mang lại gần giống với giáo thông thường, nhưng vẫn ít hơn chùy. Tuy nhiên, tốc độ vung kiếm mình đánh giá là rất nhanh. Còn về phi tiêu, thực sự cảm giác cũng không khác gì súng bắn tỉa năng lượng là mấy. Với cái giá 500 kim cương, việc bạn quyết định mua Assassin sẽ thực sự cần cân nhắc kỹ hơn so với các class khác. Nếu bạn muốn flex, muốn tạo ấn tượng mạnh với những người khác, hãy mua Assassin. Class này thật sự rất mạnh ở giai đoạn đầu game. Nhưng nếu so về độ toàn diện ở mọi giai đoạn, thì mình vẫn đánh giá Alien hơn một điểm. Tuy nhiên, không vì vậy mà mình nói Assassin yếu. Vấn đề ở đây chỉ là 100 kim cương và 500 kim cương bạn bỏ ra mà thôi. Vậy, bạn suy nghĩ thế nào? Nếu có 500 kim cương, bạn có muốn mua Assassin không? Hãy comment bên dưới cho mình biết. Class cuối cùng của video này cũng chính là class có giá cao nhất hiện tại với 600 kim cương, Cyborg. Khởi đầu với pháo laser và một giáp năng lượng, Cyborg chính là class số 1 trong việc tiêu diệt đám đông, đồng nghĩa với việc hoàn thành Stronghold nhanh nhất. Cũng giống như Alien, bạn sẽ được gia tăng tầm nhìn trong đêm ngay từ level 1. Tuy nhiên, khi thanh năng lượng bị quá nhiệt, bạn sẽ bị mất một ít HP và nhận sát thương từ mọi nguồn nhiều hơn bình thường. Khi đạt level 2, sát thương từ các loại vũ khí năng lượng của bạn sẽ được tăng thêm. Và ở level 3, mỗi khi hạ gục kẻ địch, bạn sẽ được hồi lại năng lượng, giúp duy trì sức mạnh liên tục. Có thể thấy, Cyborg là một class cực kỳ đáng sở hữu nếu bạn muốn cày kim cương nhanh. Với khả năng gây sát thương diện rộng, Cyborg hoàn toàn có thể tiêu diệt Stronghold và bầy gấu 6 con, nơi giấu vị trí đứa trẻ cuối cùng một cách dễ dàng.
Nếu phải lựa chọn giữa một assassin với giá 500 kim cương và một cyborg với giá 600 kim cương, bạn sẽ chọn class nào? Đây là lúc bạn đưa ra đánh giá của bản thân. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua những vai trò, tính cách phù hợp của 14 class trong 99 Nights. Có thể nói, mỗi class đều có một giá trị riêng và tạo nên sự khác biệt cho cả đội. Giờ đây, bạn đã thấy rằng, ngay cả khi những class hỗ trợ cũng có những đóng góp vô hình nhưng cực kỳ quan trọng cho chiến thắng của team. Một câu hỏi dành cho bạn. Video này, bạn đã tìm thấy bản thân mình phù hợp với class nào chưa? Đừng ngần ngại chia sẻ ở phần bình luận cho mình và mọi người cùng biết nhé. Cũng đừng quên cho mình một like, một sub và bật chuông thông báo để tạo động lực cho mình làm ra các video tiếp theo nhanh hơn. Bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Professor Robo out.